Chị Út Tịch sinh năm 1931, mất năm 1968, là một nữ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của Việt Nam. Cuộc đời bà đã được nhà văn Nguyễn Thi xây dựng thành nhân vật chính trong tác phẩm Người mẹ cầm súng, được đưa vào các giáo trình văn học phổ thông. Bà tên thật là Nguyễn Thị Út, sinh ngày 19 tháng 4 năm 1931, nguyên quán tại làng Tích Thiện, tổng Thạnh Trị, quận Cầu Kè, tỉnh Cần Thơ, nay thuộc xã Tam Ngãi, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh. Cha của bà là ông Nguyễn Văn Xương, sinh năm 1899, người làng Tích Thiện. Do gia đình nghèo, ông phải lưu lạc đến vùng Rạch Lá, nay thuộc xã Tam Ngãi, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh. Lập gia đình với bà Lê Thị Mười, sinh được 3 người con gái. Do hoàn cảnh nghèo khó, cả gia đình ông phải đi làm mướn ở đợ cho một địa chủ trong vùng tên là Hàm Giỏi. Bà là con thứ ba và cũng là con út trong gia đình. Trong 3 chị em, bà được xem là người có tính khí phản kháng nhất, nhiều lúc đánh trả lại với địa chủ. Cha bà mất sớm khi bà mới 13 tuổi. Cũng năm đó, sự ủng hộ của các cán bộ Việt Minh, chị Út được địa chủ cho phép chuộc thân và từ đó thoát được cuộc sống nô tỳ. Là người có tính khí mạnh mẽ, chị Út sớm chịu ảnh hưởng của sự tuyên truyền về cuộc cách mạng của các cán bộ Việt Minh. Từ đó, chị tích cực ủng hộ những người cộng sản cho đến mãi sau này. Sau khi lập gia đình với ông Lâm Văn Tịch, một chiến sĩ Việt Minh tại địa phương, bà vẫn tiếp tục hoạt động trong đội ngũ du kích địa phương. Bà tham gia tổng cộng 8 trận công đồn, gây nhiều thiệt hại cho quân địch. Sau Hiệp định Geneva năm 1954, vợ chồng bà được phân công ở lại, không tập kết mà sống hợp pháp tại miền Nam. Lo ngại trước sự ảnh hưởng của những người cộng sản, chính quyền của Tổng thống Ngô Đình Diệm đã cho thực thi chính sách tố cộng và diệt cộng, nhắm đến những người kháng chiến cũ, trong đó có gia đình bà. Chồng bà và nhiều bạn chiến đấu cũ cũng bị bắt, chỉ được thả sau khi bà cùng nhiều phụ nữ gây áp lực với chính quyền. Tuy nhiên, để được sự ổn định của gia đình, bà tạm lánh về Cái Sách, tỉnh Hậu Giang để làm ăn. Vào cuối năm 1959, gia đình bà trở về Tam Ngãi sau phong trào Đồng Khởi. Ông bà tham gia hoạt động quân sự mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam. Dù phải chăm lo cho gia đình, con cái, nhưng bà vẫn tích cực tham gia hoạt động binh vận, du kích, tham gia trên nhiều trận đánh, tuyên truyền, vận động nhiều binh lính bỏ ngũ. Năm 1964, bà được kết nạp vào Đảng Nhân dân Cách mạng miền Nam. Năm 1965, bà được cử đi Đại hội Anh hùng Chiến sĩ thi đua lực lượng vũ trang toàn miền Nam và được bầu là nữ anh hùng lực lượng vũ trang giải phóng miền Nam. Được Ủy ban Trung ương Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam tặng huân chương Quân công giải phóng hạng nhì với thành tích đã tham gia 23 trận đánh lớn nhỏ, có 8 trận đánh thời kháng chiến chống Pháp, góp phần quan trọng cùng đơn vị diệt và làm tan rã 200 tên giặc, thu được 70 súng. Đồng chí là một chiến sĩ trinh sát dũng cảm và mưu trí, một người chiến đấu ngoan cường, một chiến sĩ binh vận tài tình, đã vận động phá vỡ nhiều binh sĩ của địch, nhiều lần được bộ đội đưa vào diệt bốt lấy súng, không tốn một viên đạn. Sau năm 1965, bà được điều về quân khu 9 công tác trong một trận rải thảm B-52 của không lực Hoa Kỳ vào ngày 27 tháng 11 năm 1968 xuống vùng Tân Châu, Châu Đốc, nay thuộc tỉnh An Giang. Bà và người con gái thứ ba bị thương nặng và hy sinh sau đó. Bà được nhà văn Nguyễn Thi xây dựng hình tượng nhân vật chính trong tác phẩm Người mẹ cầm súng. Về sau, được dựng thành phim Mẹ vắng nhà do Nguyễn Khánh Dư làm đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Ngọc Thu thủ vai chính. Một con đường tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh được đặt tên bà. Ngoài ra, dự án xây dựng khu tưởng niệm nữ anh hùng liệt sĩ Nguyễn Thị Út tại ấp Ngọc Hồ, xã Tam Ngãi, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh được khởi công vào tháng 11 năm 2014 và được nghiệm thu bàn giao vào tháng 1 năm 2015. Khu tưởng niệm có tổng diện tích xây dựng trên 6.900 m2, gồm các hạng mục nhà tưởng niệm, nhà trưng bày truyền thống, nhà hội thao chiếu phim, nhà quản lý, nhà dừng chân, nhà dịch vụ lưu niệm, hệ thống giao thông, rào, chắn, vỉa hè cùng một số công trình phụ trợ với tổng kinh phí là 35 tỷ 780 triệu đồng do Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Trà Vinh làm chủ đầu tư. Đời tư của chị Út Tịch. Đầu năm 1950, bà lập gia đình với ông Lâm Văn Tịch, người Việt gốc Khmer, cũng là chiến sĩ trong lực lượng Việt Minh địa phương. Từ đó bà mang tên Út Tịch.
ghép giữa tên bà và tên chồng. Ông Tịch hy sinh ngày 14 tháng 5 năm 1974 và được nhà nước Việt Nam truy tặng danh hiệu liệt sĩ. Ông với bà có 9 người con đầu mất sớm chưa kịp đặt tên. Người con đầu tên Lâm Thị Bé, thứ hai Lâm Thị Thanh, thứ ba Lâm Thị Thơ, thứ tư Lâm Thị Kim Anh, thứ năm Lâm Văn Hiển, thứ sáu Lâm Văn Hùng, thứ bảy Lâm Thị Đồng Xuân, thứ tám Lâm Thị Hồng. Sau năm 1975, các con của ông bà đã quy tập mộ cha mẹ về quê hương tại xã Tam Ngãi. Mẫn Vlog 84 xin cảm ơn các bạn đã xem video, và sau đây là một số hình ảnh Mẫn Vlog 84 ghi tại nhà tưởng niệm trưng bày cổ vật của nữ anh hùng liệt sĩ Nguyễn Thị Úc. Xin cảm ơn các bạn của bà đã xem video rất nhiều. Chiến đấu hồi xưa luôn hả chú? Con thì con được biết thì hồi nhỏ là học cấp 3 học cái tác phẩm là Người Mẹ Cầm Súng. Đây là tranh họa của họa sĩ họa lại hay sao chú? Cái thời đó luôn đó. Đây là con của bà phải hả? Đó là ông Hiển với Kim Thoa. Bà hình như là tới 8 người con luôn phải không chú? 8 người con. Đây là chắc họa lại cái cảnh nhà hồi xưa nè. Tại vì cái hình này là con nhớ là ở trong cái bài văn mà Người Mẹ Cầm Súng á, là có cái hình này nè. Cái này là của nhạc của họa sĩ Thanh Sơn. Là Vẽ năm 6 mấy. Xỉa năm sau mấy là tháng 14. là tranh thật luôn hả chú? Tranh thật. Cái này là phóng lại rồi. Dạ. Cô chứ còn bức ảnh gốc là không phải hả chú? Bức ảnh gốc thì nằm ở Bảo tàng Phụ nữ Trung ương. Dạ. Họa sĩ Thanh Sơn là vẫn còn, là lúc trước ông làm giám đốc sở văn hóa Trà Vinh. Dạ. Đây là cái mô hình của cái nhà hồi xưa. Dạ, mô hình cái gì cũng giống như cái trong cái bức ảnh này ha chú? Lấy tại trong này nè. Dạ. Có chiếc ghe rồi có cái nhà lá rồi, giống y chang như trong hồi xưa học trong cái bài văn đó, diễn tả đó. Là một số cái huân chương. Đây là những người con của bà Nguyễn Thị Úc nha các bạn. Tại bây giờ chắc cũng còn sống hết hả chú? Hình là người thứ ba là mất cho năm 68 chung với bà luôn. Bà này thứ ba nè. Dạ. Cái bà thứ hai là năm 15 tuổi đi tham gia cách mạng lên chiến khu D Đồng Tháp hy sinh. Dạ. Rồi cái người con út là Lâm Thị Kim Thoa là năm 68 là chết chung, bị B52 chết chung với bà. Dạ, ở B52 là ở còn có đọc tài liệu. Lúc đó thì bà được rút về quân khu 9 chịu công tác phụ nữ rồi đi công tác, rồi cái đó bị B52 mất. Dạ. Còn bà này là bé Ba, này là bé Thanh. Là Kim Anh, bà này thì mất hồi đầu năm 2022. Dạ. Còn ông Hiển là cái ông có cái câu mà nó có súng mình có dao găm nó bóc cò mình nhảy vô đâm đó, thì ông vừa chết hồi tháng 6 năm 22. Dạ. Và còn bà này bà có cái khu du lịch Trường Quy ở Vĩnh Long á. Hiện tại bà này với ông này đang sống ở Trung Quốc. Dạ, vậy là còn 2 người hả? Bà này giờ đang sống Hà Nội. 3 người. Nhưng mà nhỏ này thì đang sống ở gần đây. Dạ, cô này thì ở sống ở gần đây. Đợt này bác còn cái khu công nghiệp Quy Hùng ở dưới này lớn. Dạ. Còn bên đây chú? Bên đây là 2 người chị của bà. Dạ, giờ 2 người chị là cô Út là Thưa Út. Dạ. Đây là ông chồng, ông Lâm Văn Tịch. Ông Lâm Tịch cũng là người gốc Khmer luôn. Mình biết rồi đó, bà là Nguyễn Thị Úc. Dạ. Nhưng mà khi mà đám năm 1950 thì ông Lâm Văn Tịch này thì mới ở đây cái xứ này thì ta kêu tên ghép. Dạ, kêu tên của chồng. Kêu bà Nguyễn Thị Úc, nhưng mà ghép vô mới Úc đó là có chồng tên Tịch, cho nên là cái chữ Tịch là tên của ông, của ông chồng lúc mà bà sắp hy sinh. Mấy cái ảnh này là chụp năm, cái này là năm 65. Năm 65. Là lúc này là có huân chương rồi nè. Lên Trung ương Cục miền Nam nhận cái danh hiệu anh hùng giải phóng quân. Dạ. Mà nhưng mà bây giờ là nó là anh hùng lực lượng vũ trang đó. Lực lượng vũ trang tại cái huy hiệu này nè. Nghĩa là lên
Trung ương cục miền Nam ngày xưa không biết sao mà đi đây là tới Tây Ninh giáp Campuchia căn cái chỗ Trung ương cục miền Nam biết mà. Dạ có dạ là lên trên đó nhận được cái huy chương này nè, cộng thêm 20 mét giải với một khẩu K54 đó. Dạ, hai khẩu K54 bên kia ha. Còn này là mấy cái súng là thời cổ này. Ngày xưa đó là anh Bá Đỏ chị Cạc Pin là lúc đó ổng làm du kích của xã thì được giao cho cây súng trường Bá Đỏ nè. Dạ, là của chồng bà ha. Của chồng bà. Còn súng bên đó súng bên đây là chị Cạc Pin đó là được tỉnh đội tặng cho bà, khi nhận cái về là tặng cho cái khẩu B38 này, khẩu K54 này với cái khẩu Cạc Pin đó. Rồi dép râu ha. Mấy cái hình này là của cái ông ngày xưa ông làm ở biệt động Sài Gòn đó, nhà ông bị lộ, ông chạy ra ngoài Trung ương cục miền Nam. Dạ. Rồi nếu có ông biết chụp hình cho nên là ngay cái đó, ngay thời điểm đó ông chụp cái hình này. Dạ. Năm nay ông cũng gần 80 rồi, hôm rồi ông có xuống đây, hiện tại giờ ông đang công tác tại Hội Liên hiệp Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Hôm rồi xuống trực tiếp này ông nhìn nó nói cái hình này ông chụp. Dạ. Vậy là những người đó tới giờ mà còn sống là quá quý luôn á. Chỉ huy trực tiếp của bà là ông này là cái tiểu sử ông rất dữ dằn. Dạ. Trong thời kháng chiến chống Pháp và Mỹ luôn. Ông đó như huyện đội trưởng giờ vậy đó. Dạ. Nhưng mà sức quỷ nhập thần này làm gì cộng, mà sáng vô chợ uống cà phê á mà lính lại dây cái là mất tiêu á. Ngày ở đây ở cầu kè nó có cái giai thoại là ông Bổn rất là linh thiêng. Ông Bổn ha. Có quay cái tư liệu chỗ chùa ông Bổn chưa? Dạ chưa, có đọc rồi nhưng mà cũng chưa có vô được. Nhưng mà ngày xưa ra lính cầu kè mà thề ông Bổn bẻ cổ không sợ, nhưng mà thề thần nương bẻ cổ là không dám thề. Có nghĩa là ông muốn đi vô ông xử nào là ông xử. Ông là xử liền luôn á, ông nói là hôm nay đêm nay là tôi xử ông là chết liền á. Rất là giỏi. Dạ. Hai cái bà này thì hai người này là ngày xưa là như là bả làm xã đội trưởng, người này là đi bảo vệ á, gạt được co rồi đó. Dạ. Còn hai người trên là hai cái người ngày xưa là chung cái đội du kích của bả. Dạ. Hai cái bà này cũng mới vừa chết. Dạ. Mấy người bà này sau là đại biểu quốc hội. Dạ. Đại biểu quốc hội nè, bà Phan Thị Thanh Hồng, là Trần Thị Thanh Hồng nè. Còn mấy bức ảnh bên đây là mô phỏng là cái lúc mà tàu ở cầu kè nó có cái địa danh là ngã ba Mặt Hàng. Dạ. Trong cái thời kháng chiến chống Pháp đó, trước khi chiến dịch cầu kè xảy ra thì cái chiếc tàu sắt này là của Cần Thơ nó chạy xuống, mình bao cái quận lỵ cầu kè nó xuống, cái lúc đó mình mới đánh, nó chìm được chiếc tàu sắt này. Dạ. Thì cái đường vô chợ cầu kè ngày xưa không có cái đường bộ, chủ yếu là đi đường sông, cho nên là tàu này nó chạy vô cầu kè mình chặn mình đánh được. Thì ngay cho cái ngã ba này đó thì mình mới lấy chiếc tàu mình quay ngang mình cột dây, nhưng mà thời xưa chiếc tàu sắt mình không có đục làm sao cho nó chìm hết. Dạ, nó vậy tàu của Pháp rồi chiếc xà ngang cái chỗ ngã ba đó đặng rồi mình dân công giác đất này bỏ vô cho nó chìm, cho nó chèm xuống, chìm đặng chặn lại không cho tàu vô được nữa. Dạ, tàu của địch đó, tàu của Pháp từ Thơ chạy xuống là không có vô được, không cho nó vô. Thì, như là ta kêu ngày xưa là hàng cái mặt nó lại đó. Dạ. Thì từ đó trở về sau ngay chỗ ngã ba đó là có cái tên gọi là ngã ba Mặt Hàng. Dạ. Thì giờ đây ra thị trấn cầu kè thì đây tới chợ có cái đường chạy ra đó, có hai cầu đó, ra vừa qua cầu lớn đó, có cái ngã ba đó, ngã đường đi vô chợ là kêu ngã ba Mặt Hàng. Dạ. Ở đây con cho thấy giống như cái lò gạch đó ha chú. Đây là cái chùa Khmer. Cái chùa Khmer của dưới này nè, kêu bằng chùa Tà Bôn đó. Chùa Tà Bôn. Hồi nãy con có ghé chùa gì Tà Ốt, rồi chùa Ô Mịch nữa. Chùa Ô Mịch. Chùa Ô Mịch là cũng cái di tích lịch sử á. Dạ. Con khi mà cái chùa này là có mấy lính nó vô là nó khi bỏ bom vô xong rồi nó đánh nó giết cũng nhiều người. Dạ. Cho nên là nhưng đặc biệt nhất là nó vô nó lén vô nó bỏ thuốc độc vô nước mắm á. Nó chơi ác quá, chết mười mấy 20 ông gì đó, cho nên là có cái đoạn biểu tình cũng lớn lắm. Dạ. Cái chùa mình hồi nãy ghé là nó có một cái
rất là đặc sắc, đó là kêu bằng tản cư Phật của bà má nữ anh hùng liệt sĩ Thạch Thị Thanh đó. Thạch Thị Thanh, dạ. Má Cho nữ. nên là khi lính nó vô rồi nó bắn chết nhiều người đó, rồi kêu tản tư Phật, rồi nói vô chiếm ở đây là gom Phật đi chỗ khác. Dạ. Nó đi tới đâu mình đi ra dùng giao phóng tới đó. Con có chui, con có vô cái hầm luôn á. Hồi nãy sư cả dẫn vô. Ở đây là mấy cái bom B52 ha, những cái những bom đạn tích chiến tranh nè, đạn tích. Dạ. cái bom này ta kia bằng bom xăng đặc nè, Là ở trong đó nó 500 kg, nó không có miễn nhưng mà nó chứa cái phốt pho không à. dạ, cái phốt pho nó độc lắm à ha. Nhưng mà hiện tại bây giờ những cái lỗ bom đó còn, giờ mình lấy xe cuốc mình cuốc đất lên dục lên trời nắng chỉnh cháy. Trời ơi, cái phốt pho nó nằm dưới lâu lắm. Dạ. Ở đây là gia đình của bà nè, phải không chú? Cái này là Tranh Sơn Dầu. Dạ, là mô phỏng Của lại ông Thanh Sơn là lúc đó là ông vẽ cái cảnh nhà với gia đình bà Út á. Dạ. Nhưng mà có một số người lại hỏi tôi nguyên nhân á, là sao mà nhà bà tới 8 đứa con mà vẽ có nhiêu đây à. Dạ. Hỏi ông Hai Sơn đó, ông mới xuống đây tôi hỏi anh Hai sao sẽ vẽ có nhiêu vậy, chứ ông nói mẹ lúc đó bà đẻ mới có nhiêu tôi vẽ nhiêu thôi. Năm 64 mà đẻ mới có nhiêu ta mới có đi đó. Dạ. Ở đây súng Tiểu Liên nè. Những cây súng này là khi mình mở chiến dịch Cầu Kè mình đánh trận rồi mình thu hồi để từ từ á. Dạ. Cối xe bột nè, rồi cối giả bằng gỗ. Gỗ, cái cối này là ngày xưa bả có xây bột làm bánh rồi giả gạo trên mấy cái cối này. Xây xong rồi bỏ qua đây giả. Mình xây lúa xong bỏ vô đây giả thành gạo, gạo mới bỏ vào đây mới thành bột. Dạ. Để mình làm cái xây bột, mình làm mình in tài liệu rồi đó. Biết cái in tài liệu bằng bột không? Dạ không, sao chú? Ngày xưa người ta có cái máy đánh chữ á, dạ, người ta đánh lên cái giấy than á. Rồi cái giấy than con biết. Rồi xong rồi mình làm cho bột, mình xay bột ra mình lượt sao cho nó thật là mịn, cái để cho nó vẽ ra, cái mình đắp lên cho nó bằng, cái mình in cái giấy than lên, mình lật cái miếng giấy than mình in lên trên đó. Dạ. Xong rồi cái rồi mình mới để miếng giấy trắng, mình lấy đầu mình gạt lại thì nó thành tài liệu. Rồi con hiểu rồi, có nghĩa là đánh máy trên cái giấy than trước, xong cái giấy than vô úp cái dây than đó vô bột rồi mới kéo qua cái nữa là in lại cái nữa. Mình lấy cái miếng giấy trắng mình in vào cái miếng bột đó, mình lấy cây mình kéo ngang thì nó dạ rồi con hiểu. Cái đó là con chưa biết. Đây là những cái hình ảnh này lúc bà đi lên Trung ương Cục Miền Nam nhận huy chương nè, huy chương 65. Dạ. Còn bà này mà lúc trước bà Út ở nhiều nè, với con cái bà Út nuôi nè. Bà này cái nhà bả bề ngang từ bên đây ra bên kia toàn là tổ quốc ghi công không, nhà cho tới 9 liệt sĩ là con với rể. Đây là người có công nuôi chứa và giúp đỡ nữa anh hùng Nguyễn Thị Út ha. Dạ. Cũng ở ấp Ngã Nhì rồi đây. Ông này là ông chủ trì rồi đó nè. Dạ. Ông này là thứ 8. Thì ông Thằng Luôn đó thứ 9, mấy ông này ngày xưa gốc địa chủ á. Gốc địa chủ không nhưng mà hoạt động cách mạng ha. Nhưng mà địa chủ yêu nước á. Dạ. Cũng có người này người kia chứ không phải là ai cũng đi theo hết. Những cái con đường hiện tại về mang tên bà ở Sài Gòn. Dạ. Đường Út Tịch là nằm ở quận ngay góc Tân Bình nè. Ở Tân Bình mà nằm kế bên cái siêu thị gì lớn thiệt lớn á, Maximax. Dạ đúng rồi. Đường Út Tịch nằm với Trường Sa nè. Rồi nó tùy theo quận nữa. Với Nguyễn Thị Út, Lý Thường Kiệt nè. Dạ. Nè. Nhưng mà hiện tại cái cuốn sách này là nó không có để năm xuất bản, không có gì hết trơn, nhưng mà theo nghiên cứu là nó hình như là nó ra trong những cái lần tái bản đầu tiên á. Dạ, của nhà văn Nguyễn Thi luôn nè. Dạ. Theo cái ông đó, ông chính giữa ông kể đó, ông đó là ông già tôi đó. Ông nói là ông Nguyễn Thi này về đây rồi lại nhà tôi ở viết có một ngày một đêm của cuốn sách này nè. Là viết một ngày một đêm rồi mới ra cái tác phẩm Người Mẹ Cầm Súng này luôn hả chú? Dạ. Còn đó là cái bức tranh của cái bà họa sĩ người Nhật khi mà bà đặt cái tác phẩm Người Mẹ Cầm Súng á. Dạ. Rồi bà rất là cảm thích, động bà quá. cảm động quá, bà mới vẽ lên cái bà tưởng tượng trong đầu bà thôi. Trong chừng đầu bà vẽ thôi. Bà vẽ. Nhưng mà bà không có ngờ rằng là ngày xưa mình đói khổ quá mà bà vẽ mập quá. 19 mấy bà có đi qua Việt Nam.
Dạ. Bà có tài trợ chỗ này một cái trường học cũng lớn lắm, với cũng cầu đường, là bà đi bộ hay lắm bạn này nè. Dạ. Đợt đó bà đi xuống đây khảo sát lúc tôi làm ở phòng văn hóa, bà dẫn bà đi dài dài vô mấy cái đường trèo Bọc Lá rồi, là bà đi với bà Lê Giang với ông Lương Nhất Vũ. Dạ. Hai người đó đi sưu tầm cái văn hóa dân gian thơ ca mà về đó. Dạ. Còn đây là cái gì chú? Cái mô phỏng Đây là cái sa bàn, cái sa bàn đánh cái bót trong đô ba. Giờ khi mà lúc đó bà Út bà làm trinh sát rồi bà về bà vẽ lại cho dạ. bộ đội mình đánh Cho vô. bộ đội mình là tiêu diệt cái đồn địch đó. Dạ. Vậy bà Út hồi xưa vừa làm trinh sát vừa tiêu diệt địch tùm lum hết đó. Vừa làm giao liên rồi trinh sát, rồi sau này bà làm đại đội trưởng đại đội du kích nữ. Dạ. Dạ, con xin phép con được biết tên chú ha. Dạ. Tôi Sâm, tên Sâm, Tên Trần Quốc Sâm. Dạ, con tên Mẫn. Con lấy tên kênh con là Mẫn KH luôn, 84 luôn, sinh năm 84.